Fibonacci Retracement. Đây là một công cụ hiển thị các đường ngang dựa trên các tỷ lệ Fibonacci. Những đường này có thể được dùng làm các mức hỗ trợ và kháng cự quan trọng. Để sử dụng công cụ Fibonacci Retracement, bạn bắt đầu bằng cách xác định một đáy, swing low, và một đỉnh, swing high, trên biểu đồ. Sau đó kéo công cụ từ đáy đến đỉnh. Tiếp theo, chờ giá điều chỉnh, cung bắt, về một trong các mức này. Lý tưởng nhất là mức Fibonacci 0.382. Vì đây là mức mà giá thường có xu hướng đảo chiều nhiều nhất. Nếu giá chạm mức này, đó có thể là điểm mua tốt. Hãy nhớ rằng giá cũng có thể đảo chiều ở các mức Fibonacci khác. Nên hãy kết hợp thêm các tín hiệu xác nhận khác để có điểm vào lệnh tốt hơn. Mô hình Bearcut. Đây là khi giá tạo ra một chuyển động mạnh và nhanh theo một hướng. Điều này thường xảy ra sau giai đoạn thị trường tích lũy. Ví dụ, ở đây giá đang trong giai đoạn tích lũy. Sau đó, nó đột ngột giảm mạnh. Đây được gọi là một cú Bearcut. Để tận dụng, trader có thể dùng các mô hình cụ thể làm hướng dẫn để nhận diện Bearcut trước khi nó xảy ra. Các mô hình Bearcut phổ biến gồm nêm, web, tam giác, triangle. Và mô hình hình chữ nhật, rectangle. Mô hình đảo chiều, reversal, là khi giá di chuyển ngược lại xu hướng hiện tại và hình thành xu hướng ngược mới. Trên biểu đồ, có thể nhận diện các mô hình giúp dự đoán điểm đảo chiều trước khi nó xảy ra. Các mô hình đảo chiều nổi bật gồm mô hình 2 đỉnh, 2 đáy, 3 đỉnh, 3 đáy, vai đầu vai. Và mô hình cốc tay cầm. Sóng Elliott. Đây là lý thuyết cho rằng thị trường thường di chuyển theo chuỗi 5 sóng. Trước khi đảo chiều và hình thành một chuỗi sóng mới theo hướng ngược lại. Bằng cách hiểu cấu trúc sóng Elliott, trader có thể dự đoán hướng đi tiếp theo của giá dựa vào mô hình. Trên biểu đồ, ta đánh số các điểm sóng là 1, 2, 3, 4, 5 và ABC. Có những quy tắc cụ thể để xác định một mô hình sóng Elliott hợp lệ. Thứ nhất, sóng 2 không được dài hơn sóng 1 và thường hồi về mức Fibonacci 0.618. Thứ hai, sóng 3 phải là sóng dài nhất trong các sóng 1, 3 và 5. Thứ ba, sóng 4 phải nằm trên đỉnh sóng 1 và thường hồi về mức Fibonacci 0.382. Đây là ví dụ về sóng Elliott trong thực tế. Ở biểu đồ này, ta thấy giá giống như đang tạo sóng 1, 2, 3 Elliott. Theo lý thuyết sóng 4, giá thường hồi về mức Fibonacci 0.382 trước khi tiếp tục tăng. Nên ta có thể coi đây là điểm mua tiềm năng khi giá điều chỉnh. FIG Value Gap. FVG xuất hiện khi một cây nến tạo ra khoảng trống lớn do mất cân bằng mua bán. Để tìm FVG, bạn cần xác định cây nến có thân lớn. Sau đó, vẽ hình chữ nhật tại khoảng trống, đặt giữa râu nến của cây trước và cây sau. Mức này có thể đóng vai trò là nam châm thu hút giá quay lại trước khi tiếp tục di chuyển. Mô hình nến, Candlestick Pattern. Đây là kỹ thuật phân tích dựa vào hình dạng của các cây nến để dự đoán hướng giá. Các mô hình nến tiêu biểu gồm mô hình nến nhấn chìm, lung, báo hiệu động lượng mạnh theo hướng nến nhấn chìm, mô hình búa và sao băng. Báo hiệu sự từ chối giá qua bóng nến dài, mô hình doji báo hiệu sự do dự của thị trường. Hay cần AC, đây là chỉ báo thay thế hoàn toàn biểu đồ nến truyền thống bằng biểu đồ hay cần AC. Khi áp dụng, nó thường giảm nhiễu so với biểu đồ nến truyền thống. Nến hay cần AC màu xanh cho thấy giá đang trong xu hướng tăng, còn màu đỏ cho thấy xu hướng giảm. Kích thước thân nến cũng thể hiện sức mạnh của xu hướng. Thân nến càng lớn, xu hướng càng mạnh. Lưu ý, hay cần AC chỉ là một chỉ báo. Nó không hiển thị giá thị trường thực tế. Pha của mặt trăng, đây là khái niệm sử dụng chu kỳ của mặt trăng để xác định thời điểm thị trường. Các trader theo chu kỳ mặt trăng tin rằng chu kỳ này có liên quan đến cảm xúc và hành vi con người. Và điều đó có thể ảnh hưởng tới thị trường. Một số pha mặt trăng được cho là thuận lợi cho một xu hướng nhất định. Trăng non thường báo hiệu thị trường có xu hướng tăng. Còn trăng tròn thường báo hiệu xu hướng giảm. Ngày nay, nó chủ yếu được dùng như công cụ xác nhận xu hướng. Renko, đây là loại biểu đồ thay thế biểu đồ nến truyền thống bằng biểu đồ Renko. Không giống như biểu đồ nến truyền thống hình thành nến mới dựa trên một khoảng thời gian nhất định. Biểu đồ Renko hình thành các khối dựa trên sự thay đổi của giá. Ví dụ, cứ mỗi khi giá thay đổi 1%, sẽ xuất hiện một khối Renko. Điều này có nghĩa là mỗi khối Renko đại diện cho mức thay đổi 1% của giá. Tất nhiên, bạn có thể thay đổi các thông số này trong phần cài đặt của chỉ báo.
Trader có thể dùng biểu đồ Renko để loại bỏ nhiễu và xác định xu hướng. Khối Renko màu xanh báo hiệu xu hướng tăng, màu đỏ báo hiệu xu hướng giảm. Hãy nhớ rằng biểu đồ Renko chỉ đóng vai trò là một chỉ báo. Nó không hiển thị giá thị trường thực tế. Mô hình harmonic. Đây là các mô hình giá nâng cao tuân theo hình dạng cụ thể dựa trên các tỷ lệ Fibonacci. Trader có thể dùng các hình dạng này để dự đoán biến động giá trong tương lai. Ví dụ, mô hình Bullish Band hình thành khi giá tạo một chuỗi chuyển động giống chữ M. Mỗi điểm có thể được đánh nhãn là X, A, B, C, và mỗi điểm này có các quy tắc xác định riêng. Ví dụ, điểm X đến B phải có giá trị từ 0.382 đến 0.5. Điểm A đến C phải nằm trong khoảng 0.382 đến 0.886. Các điểm khác cũng tuân theo nguyên tắc tương tự. Sau đó, các quy tắc này được áp dụng vào biểu đồ thực tế. Nếu bạn thấy giá tạo ra một chuỗi chuyển động phù hợp, hãy dùng công cụ Harmonic để kiểm tra xem nó có đúng mẫu hay không. Nếu đúng, bạn có thể vào lệnh dựa theo mô hình đã hình thành. Có nhiều loại mô hình Harmonic khác nhau. Phổ biến nhất gồm Butterfly, Bart, Graph, mỗi loại có tỷ lệ riêng. Hỗ trợ và kháng cự. Đây là các mức giá quan trọng theo chiều ngang, nơi giá từng bật lại trước đó và có thể lặp lại trong tương lai. Nếu mức đó nằm dưới giá, nó được gọi là hỗ trợ, nơi bạn có thể mua khi giá chạm về. Nếu mức đó nằm trên giá, nó được gọi là kháng cự. Bạn có thể bán khi giá tiếp cận vùng này. Hỗ trợ và kháng cự động. Tương tự hỗ trợ, kháng cự, nhưng thay vì là các đường ngang cố định. Nó sử dụng các chỉ báo như đường trung bình động để đóng vai trò mức giá quan trọng. Đường xu hướng là các mức giá quan trọng có dạng đường chéo trong thị trường có xu hướng. Bạn có thể dùng đường xu hướng để xác định hướng đi chung của giá. Đường xu hướng đi lên báo hiệu xu hướng tăng, đi xuống báo hiệu xu hướng giảm. Tương tự hỗ trợ và kháng cự, đường xu hướng cũng giúp tìm cơ hội vào lệnh. Ví dụ, khi giá hồi về đường xu hướng, đó có thể là điểm mua tiềm năng. Gann-Engel. Đây là công cụ hiển thị nhiều đường liên tục tỏa ra ở các góc khác nhau. Những đường này có thể đóng vai trò mức giá quan trọng và đo sức mạnh xu hướng. Giá di chuyển trong góc dốc của công cụ xu hướng mạnh, trong góc thoải xu hướng yếu. Để áp dụng Gann-Engel, vào cài đặt và đánh dấu Log Price to Bar Ratio. Tiếp theo, xác định biên độ thị trường và đánh dấu đáy đỉnh của biên độ. Rồi vẽ một đường thẳng đứng tại đầu biên độ. Sau đó, chọn công cụ đo góc và đo 45 độ. Tiếp theo, dùng công cụ Gann phan và đặt tại góc 45 độ đó. Chỉ báo động lượng. Đây là các chỉ báo đo hướng và sức mạnh của xu hướng. Hiệu quả nhất khi dùng trong thị trường có xu hướng. Một số chỉ báo phổ biến, MACD, cắt lên báo hiệu tăng, cắt xuống báo hiệu giảm. Đường trung bình động, giá nằm trên đường ma xu hướng tăng, nằm dưới xu hướng giảm. Parabolic xa, chấm dưới giá xu hướng tăng, chấm trên giá xu hướng giảm. Super Trend, tín hiệu màu xanh báo hiệu xu hướng tăng, tín hiệu màu đỏ báo hiệu xu hướng giảm. Chỉ báo dao động, đây là loại chỉ báo hiển thị sức mạnh tương đối của giá. Hiệu quả nhất khi dùng trong thị trường đi ngang hoặc biến động nhẹ. Các chỉ báo dao động phổ biến gồm RSI. Khi đường RSI nằm ở vùng quá bán có thể báo hiệu đảo chiều tăng. Khi nằm ở vùng quá mua có thể báo hiệu đảo chiều giảm. Stochastic, nếu cả hai đường ở vùng quá bán có thể báo hiệu đảo chiều tăng. Nếu cả hai đường ở vùng quá mua có thể báo hiệu đảo chiều giảm. Hai đường này cũng có thể cách nhau để dự đoán biến động giá trong tương lai. Phân kỳ, phân kỳ xảy ra khi chỉ báo hiển thị tín hiệu ngược lại so với chuyển động thực của giá. Khi điều này xảy ra, thường là dấu hiệu cho thấy xu hướng có thể đảo chiều. Phân kỳ xảy ra ở nhiều chỉ báo như MACD, Stochastic và RSI. Ví dụ, với MACD, bạn thấy giá đang tạo đỉnh cao hơn, bullish. Nhưng chỉ báo lại tạo đỉnh thấp hơn, bearish. Đây là phân kỳ giảm, báo hiệu giá có thể đảo chiều giảm. Nên bạn có thể cân nhắc vào lệnh bán.
Chỉ báo khối lượng. Đây là chỉ báo thể hiện sức mạnh của biến động giá thông qua khối lượng giao dịch. Các chỉ báo khối lượng phổ biến, volume price hiển thị khối lượng cho từng cây nến. Thanh càng dài khối lượng càng lớn. VWAP hiển thị tỷ lệ giá tài sản so với tổng khối lượng. Có thể dùng giống như đường ma hoặc làm hỗ trợ, kháng cự động. Volume Profile hiển thị khối lượng theo chiều ngang, có thể coi là mức giá quan trọng để vào lệnh. Vùng cung, cầu, supply and demand, còn gọi là order block, là những vùng giá có biến động mạnh đã từng xảy ra. Nếu giá tăng mạnh từ một mức gọi là vùng cầu, demand zone. Nếu giá giảm mạnh từ một mức gọi là vùng cung, supply zone. Tương tự như hỗ trợ và kháng cự, các vùng này cũng có thể được coi là mức giá quan trọng để tìm điểm vào lệnh tiềm năng. Cấu trúc thị trường. Cấu trúc thị trường là khi trader phân tích hành vi, tình trạng và dòng chảy của thị trường. Cấu trúc xu hướng tăng được đặc trưng bởi việc giá tạo các đỉnh cao hơn và đáy cao hơn. Còn cấu trúc xu hướng giảm được đặc trưng bởi việc giá tạo các đỉnh thấp hơn và đáy thấp hơn. Break of Structure là khi giá phá vỡ đỉnh trước đó trong một xu hướng. Ví dụ, nếu giá tạo đỉnh cao hơn và đáy cao hơn, thì việc phá vỡ đỉnh trước đó gọi là phá vỡ cấu trúc. Change of character, thay đổi cấu trúc, xảy ra khi giá phá vỡ cấu trúc trước đó trong xu hướng. Thường báo hiệu khả năng đảo chiều từ xu hướng hiện tại. Ví dụ, nếu giá đang tạo đỉnh cao hơn và đáy cao hơn, sau đó phá vỡ đáy trước và tạo đáy thấp hơn, thì đây gọi là thay đổi cấu trúc. Vậy tôi có bỏ sót chiến lược nào không? Hãy cho tôi biết trong phần bình luận bên dưới. Nếu bạn thấy video này hữu ích, tôi chỉ xin một chút hỗ trợ bằng cách nhấn like và đăng ký kênh. Chỉ mất 2 cú nhấp chuột nhưng lại có ý nghĩa rất lớn với tôi. Bạn cũng có thể xem thêm các video khác của tôi. Cảm ơn bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong